Bản tin COVID-19, tình hình dịch khả quan, số ca khỏi bệnh vượt ca mắc mới. Ngày 11 tháng 9, cả nước ghi nhận 11.932 ca mắc mới COVID-19, trong khi đó số bệnh nhân khỏi bệnh được ra viện là 12.541 trường hợp. Tính từ 17 giờ ngày mùng 10 tháng 9 đến 17 giờ ngày 11 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.932 ca nhiễm mới, trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.927 ca ghi nhận trong nước, với 5.169 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 5.629, Bình Dương 3.971, Đồng Nai 960, Long An 337, Kiên Giang 165, Tiền Giang 147, Tây Ninh 137, An Giang 107, Khánh Hòa 46, Cần Thơ 46, Quảng Bình 38, Hà Nội 35, Đồng Tháp 34, Bà Rịa, Vũng Tàu 32, Quảng Ngãi 32, Bình Phước 31, Bình Thuận 31, Bình Định 19, Đà Nẵng 19, Đắk Lắk 18, Phú Yên 17, Sơn La 16, Quảng Nam 14, Sóc Trăng 11, Nghệ An 6, Đắk Nông 5, Ninh Thuận 5, Bạc Liêu 4, Thanh Hóa 3, Hưng Yên 3, Gia Lai 2, Trà Vinh 2, Bắc Ninh 2, Thừa Thiên Huế 1, Hà Tĩnh 1, Bến Tre 1. Như vậy trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.379 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.910 ca, Bình Dương tăng 408 ca, Đồng Nai tăng 137 ca, Long An tăng 16 ca, Kiên Giang tăng 79 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.867 trường hợp. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 601.349 ca nhiễm, đứng thứ 49 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 157 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 6.113 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 596.980 ca, trong đó có 360.688 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 12 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Phú Thọ, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai. Về tình hình điều trị, trong ngày số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh vượt số ca mắc mới, với 12.541 trường hợp, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 363.462 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.232 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.948, thở oxy dòng cao HFNC 1.167, thở máy không xâm lấn 147, thở máy xâm lấn 941, ECMO 29. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB Việt Nam ghi nhận 217 ca tử vong. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 188, Bình Dương 10, Tiền Giang 2, Đồng Nai 4, Kiên Giang 3, Bình Thuận 2, Đà Nẵng 2, Gia Lai 1, Cần Thơ 1, Ninh Thuận 1, Khánh Hòa 1, Nghệ An 1, Vĩnh Long 1. Bộ Y tế bổ sung 56 ca tử vong tại Đồng Nai từ thời gian trước. Như vậy, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 284 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 15.018 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đang thần tốc đẩy nhanh tiến độ tiêm. Trong ngày mùng 10 tháng 9 có 1.175.698 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, đạt kỷ lục tiêm cao nhất từ trước đến nay, trong đó Hà Nội tiêm được trên 360.000 liều. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 27.108.588 liều, trong đó tiêm một mũi là 22.367.824 liều, tiêm mũi 2 là 4.740.764 liều.